kết thúc một kỳ học nữa tại trường, mình tự thưởng cho bản thân một chuyến đi đến Bồ Đào Nha vài ngày. Hè năm nay, Thụy Sĩ mưa nhiều, cứ rả rích từ đầu mùa tới giờ mà vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại. Vậy nên, cái nắng hè ở Bồ Đào Nha như là một sự cứu rỗi những tháng ngày ảm đạm vừa qua của mình vậy. Là một quốc gia nằm ở phía tây nam của châu Âu, Bồ Đào Nha không chỉ nổi tiếng về môn thể thao vua, bóng đá, mà còn được biết đến qua loại rượu vang port cùng với những bờ biển đẹp và các món ăn đặc sắc. Mình vừa tới một quán bánh bình dân để order một loại sandwich mà bên trong người ta kẹp với cả thịt lợn và dưới với cả mù tạt với cả dầu ớt. Để mình về mình thử xem nó có ngon không nhá. Cảm nhận đầu tiên của mình khi mà thử cái loại bánh này thì mình cảm thấy cái phần thịt nó khá là mặn. Trước đó thì mình có tìm hiểu thì loại bánh này là khá là nổi tiếng ở Bồ Đào Nha và mình thấy cũng có khá là nhiều recommend món này nhưng mà mình không thực sự thích nó cho lắm. You like it? Bây giờ mình đang đi đến một chỗ bán bánh thác trứng, một cái quán khá là nổi tiếng ở Bồ Đào Nha. Thì khi mà mọi người tới Bồ Đào Nha thì không thể nào bỏ lỡ được bánh thác trứng. Một điều mình nhận thấy ở Bồ Đào Nha thì ở đây có rất là nhiều bậc thang và các con đồi, vậy nên là mọi người sẽ cần phải leo trèo rất là nhiều. Và đây lại là một con dốc khác. What do you think about the tart? It's very sweet, but you know, matched with coffee, it's really tastes very good. Okay. Đừng quên rửa tay trước khi ăn nha. Thì ở đây thì mình có hộp bánh thác trứng, không biết mọi người nhìn thấy không? Mantecaria. Mình mong rằng là mình phát âm đúng. Ở đây người ta cũng cho thêm mọi mình bột quế nữa. Thường thì tùy vào sở thích của từng người thì người ta có thể cho bột quế lên trên bánh trứng hoặc là không cho cũng được. Trong này tụi mình có 2 cái bánh thác trứng trong này. Việt Nam thì mình từng ăn thử bánh thác trứng ở KFC rồi. Mình thấy khá là ngon, để bây giờ mình thử cái phiên bản original xem như thế nào. So với bánh thác trứng mình ăn ở Porto thì cái bánh thác trứng ở đây nó ít bị ngọt hơn và cái phần crust bên ngoài khá là giòn, ngon. Để bây giờ mình thử cho cái bột quế lên trên xem thế nào. Thực ra thì mình không thích ăn quế cho lắm nhưng mà tại vì khá là nhiều người thử cái loại này thì bây giờ mình xem nó có ngon không. Bột quế cũng không đậm lắm cho nên là mình nghĩ là ăn cũng được. Nhưng cá nhân mình thì thích ăn bánh thác trứng mà không có bột quế hơn. Bây giờ thì mình sẽ ăn nốt cái bánh thác trứng này, sau đó mình sẽ đi xung quanh tiếp nha.
đang trên đường đến một khu chợ cực kỳ rộng và nổi tiếng ở đây có tên là Time Out. Thì khi mà mọi người đến đây, mọi người có thể thử khá là nhiều các loại đồ ăn địa phương. Vậy nên là bây giờ mình sẽ tới đây và thử các loại đồ ăn nha. Ở ngay cạnh khu chợ Time Out thì cũng có một cái quán bánh trắc trứng có tên là Mantecaria, giống như cái quán mà vừa nãy mình ăn đó. Thì mọi người có thể đến đây và vào xem chợ luôn. Chợ Time Out là một địa điểm ăn uống lý tưởng ở Lisbon với tổng cộng hơn 40 nhà hàng cùng với các loại đồ ăn phong phú từ đồ ngọt, hamburger, pizza, hải sản đến đồ ăn châu Á. Ngoài khu vực có các gian hàng ăn ra thì chợ Time Out còn có bán cả các loại thực phẩm tươi sống như là rau củ quả và hải sản. Ở đây thì tụi mình vừa mới có order một cái loại ham có tên là Iberico ham đến từ Tây Ban Nha. Cái chỗ ham này mình mua thì được ăn cùng với bánh mì, bơ và phô mai ở đây. Ngoài ra người ta cũng cắt cho bọn mình thêm một cái loại dưa lưới để ăn vào cho nó trung hòa cái vị ngọt và mặn từ cái ham này. Ngoài ra tụi mình có order cả oyster, con hàu sống nữa. Và bạn mình có order một loại risotto đen cùng với cả sò điệp. Mà sao mua vậy? How was it? Is it fresh? It's very sweet, very fresh. Really? Okay. I love oyster. So you can cut like through the skin. Through the skin? Yeah. How can I cut it through the skin? It's really thick. Well, then let me do it. Take the whole thing then. Which is very strong. Which is great. I think that balance the Ăn trưa xong thì tụi mình đi đến một địa điểm sống ảo được khá là nhiều các bạn trẻ yêu thích, Pink Street. Cái tầm mình đến không có quá đông người, chứ nếu ra đây tầm giờ chiều lúc nắng đẹp thì chắc chắn sẽ đông người chụp ảnh hơn. Một loại đặc sản gây khó hiểu cho mình khi đến Bồ Đào Nha đó chính là hải sản đóng hộp. Mình cứ thắc mắc mãi rằng đất nước này có đường bờ biển dài và nhiều hải sản tươi ngon như vậy, sao lại phải mang đi đóng hộp làm gì? Sau đó, mình được biết hai cuộc chiến tranh thế giới đã thúc đẩy Bồ Đào Nha sản xuất hải sản đóng hộp, vừa dễ vận chuyển, bổ dưỡng, lại có thể bảo quản được lâu dài để cung cấp cho các nước châu Âu và binh lính của họ trong cuộc chiến. Sau cuộc chiến tranh, loại thực phẩm này vẫn được người dân địa phương sử dụng rộng rãi và trở thành đặc sản của Bồ Đào Nha. Ở đây thì mình vừa có gọi một cái loại có tên là mussel đóng hộp. Mình thấy có khá là nhiều người recommend món này, vậy nên hôm nay mình sẽ ăn thử xem nó như thế nào. Not bad, right? Actually, it's okay. Yeah. Like I think the canned food will be not that fresh, but it's actually like okay, it's too bad.
It's just not that juicy, but the rest is okay. Actually, I like the sauce. Địa điểm tiếp theo mà tụi mình tới chính là tháp Pelem. Được xây dựng vào thế kỷ thứ 16, tháp Pelem được coi là biểu tượng cho thời kỳ hàng hải thịnh vượng của đất nước này. Từng là một đế quốc hùng mạnh với những hành trình khám phá các vùng đất khác xung quanh thế giới, tháp Pelem là nơi bắt đầu hành trình của các nhà thám hiểm cũng như là nơi chào đón họ trở về sau những chuyến thám hiểm dài. Ngoài ra, tháp Pelem còn là một pháo đài kiên cố được xây dựng để bảo vệ thủ đô của đất nước này trước những kẻ xâm lược bằng đường hàng hải. Khá là tiếc khi mà thời điểm mình đến, tháp Pelem đang bị đóng cửa, vậy nên tụi mình chỉ có thể nhìn ngắm pháo đài này từ bên ngoài. Một biểu tượng khác của thành phố Lisbon là Monument to the Discoveries. Đây là đài tưởng niệm các nhà thám hiểm Bồ Đào Nha gợi lên một quá khứ huy hoàng trong việc mở rộng bờ cõi của đất nước này trước kia. Đài tưởng niệm là tác phẩm điêu khắc được thiết kế theo hình dáng của một con tàu do người Bồ Đào Nha chế tạo để khám phá Đại Tây Dương. Dẫn đầu con tàu là hoàng tử Henry the Navigator và đằng sau ông là nhiều nhà thám hiểm vĩ đại khác của Bồ Đào Nha. Hiện tại thì mình đang đứng xếp hàng để chờ vào mua bánh thát trứng tiết. Đây là một quán mà truyền thống nhất và là cái quán đầu tiên làm bánh thát trứng ở Bồ Đào Nha. Vậy nên là bây giờ mình sẽ đến và thử để xem là cái quán mà sáng nay mình ăn liệu nó có ngon hơn không. Mình thấy quán này là cực kỳ nổi tiếng đối với nhiều khách du lịch á. Thì trên Google Maps mình thấy có tận 52.000 lượt review và hiện tại đằng sau mình đang có rất là nhiều người đang đứng đợi. Và đây là cái packaging của hộp bánh tart trứng mà mình vừa order xong. Trong này có 6 cái bánh tart Pastéis de Belém. Mong rằng mình đánh phần nói đúng. Đây là mặt trước. Và đây là bánh tart trứng mà mình vừa order. Như mọi người thấy thì cái phần vỏ khá là giòn. Đã có cái phần vỏ đã bị rơi ra rồi. Mình ăn thử cho nhé. Cực kỳ giòn. So với cả cái quán mà mình thử lúc sáng nay thì cái quán này cái phần vỏ giòn hơn. Và mình thấy rằng ở đây nó có nhiều layer hơn. Bây giờ thì mình sẽ ăn thử cái bánh tart trứng này. Mình cảm nhận rằng cái phần trứng ở bên trong này á, nó mềm mà không bị quá là ngọt. Và cái phần vỏ bên ngoài nó không quá là dày và rất là giòn. So với cả cái bánh tart trứng mà mình ăn lúc sáng nay thì mình thấy cái này ngon hơn. Bảo sao mà có nhiều người ta đứng ở bên ngoài, người ta đứng chờ như thế. Vậy nên là nếu mọi người đến Bồ Đào Nha thì có thể ghé thăm cái quán bánh tart trứng này nha. So good, so sweet, so fresh. Where's the sexy part?